selfie mania kamodi to aron chiang lo le thlat me an ti thale chinange self motor self starter self antia kan akumi motor takun lawa magnet switch kan ti thin solenoid switch hi ania mani deuh khan lui moya ka tlan ranga zinga po khan kala start thei veka kan ding khan nung thei ta tlat lo me ari check ringo da chu ka modified than tingo tila kan phuat chop deuh nual la chu hetiang magnet switch nei chi ho solenoid switch nei ho ai chon aman tlak vekin ka ria tun ma taxi kan khal thin lai vel po khan kan lo ti thin to chu ni tuna hian voin khanin aron ri le check ka kan va soi noka a self le thei mai ma se hei hitlem ka siam le lok don ani cut out off lokong ka tron bur hi kan phel phut mai nga tron nga ina chan te po kan la sayang chu chú thì khăn lâu xưa nào mong lệ đòn thôi hi em bị bắn đi hi chung là mà hen xịt tủ cà phê mà chú ấy hi vắt xịt hạt to nó rắn to chỉ na cái lại tay vắt phải chuan chú vàng chuan ấy hi hết thò là chung rong thì rong hen nó lùm xét thì ngay chỉ này kan hep thola ei atol thei ku heti in po phoi tu khen a chung zo kana si phalo thina a chung lam khan chu wang chan self ka kal thei lo thina chu heti an nor lu set khan a si phak ta
thì cho nó trả về lại mấy chỉ này repair vắc đàn po hi om lo hay hi công là cả te là lọ thi lạ cái tiếng cái tỷ mấy hi ol sam chắc thằng thằng sim xí mà her qual thầy lại thầy lo thế bao con anh xin này kan tani không bị tol thầy cô tầm đeo liên tục cho tiếng ai là bằng hay hi nè cái tròn bút là chana cái chú hay là thì thò lên nằm lút rồi mấy la rồi chuộc lại dễ thấy à chú bị bột bệt lát tủ chuan tiêu khang cái tròn tại đó mấy này tuần ma taxi về là cái một đi phải cái chân là chung hi tiếng lại hen khơi lại giòn bệt nghe ó tiếng lại về lại hen thế cái dây cả cái chân là chung là mà lọc aron tol chu zel tur lok turin thir zai ti koi ang chi hei lok ang dewa siam ang te kan thun lut chin a vir chu la vir kwal che thei lo deu ni tam lu tuk ti dok ti tol lu po hi chalo ve thei thau in ka ring dewa khalai tak ka chu ka sa chiang bik lo tiếng về là cái đã chi năng á cho cả tròn liền à cái tol cao chín chú siết khu này lâu lịa thì con tol thầy ta khu mi thì hiện bỏ bể thấy là tàng ai nè anh tròn liền magnet switch hi ama nei nang lo khop me a then chu sang thing lo te ne ke ni man hoi sang ni zanga man ve lai ne tàu về đó đâu bị xe đi hen
man thấy chu chu có tiết thạc là bên măng đi một mấy đi tròn dấu lệ ta nghẹt lệ ta thấp mày ạ nó start chín đòn cut out kan on leng chaviau na thei ngil ka off yan on le hi ka thei ngil sia buai te hen ka chuk thale chin hello nó trái EGR TikTok motor dang han ni fe nge ni fe lo chu ka selo kan motor bi ka hi chuanin hemi amang net sui si a chiat don khatianga siam angai don hnai a khanin battery low ang deuh battery down ang deuh chuai deuh chuat ang hen a ron om thin khatianga ti deuh chuat kha chuan rei lo te a aron ri check to mai ni chuai thei lovin du tok phatang